Xuân về bao nhiêu sắc hoa long lanh, với ánh nắng ban mai trong làng sương mộng, khiến cho lữ khách tượng về quê hương. Mời các bạn yêu thơ bốn phương thưởng thức những vần thơ đẹp của thi họa sĩ Hoàng Vinh, người xứ Huế mộng mơ. Những thi phẩm đẹp này được diễn ngâm qua dòng ngâm của nghệ sĩ Hồng Vân, hòa quyện cùng dàn nhạc cung đình Huế. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Ánh trăng huyền diệu khắp cả cung trời, nhìn đâu cũng thấy cuộc đời ngây thơ. Hoàng Vinh đã diễn đạt qua những vần thơ Ánh trăng. Ánh trăng soi sáng cả vùng xa, sao xuyến làm sao diễn tả đây? Nếu có tâm tư liền xuất hiện, dập dìu ấn dụ thấy vui ngay. Nhìn trăng quên hết nỗi ưu phiền, thả nhẹ theo mây gió lững lờ, cảnh đẹp phù du liền xuất hiện, lòng càng thanh thoát nhẹ như mơ. Nào đâu sánh được nỗi niềm vui, gió mát trăng thanh cảnh thanh nhàn, biển dạng từ đây thấy khác xa, nhìn sao lấp lánh cả muôn ngàn. Hiên ngang tráng lệ cảnh huy hoàng, ẩn hiện tùy theo lúc thảnh thơi, thỏa thích từ tâm mà diện tiền, nhìn đâu cũng thấy ánh trăng trời.